Trong Thế chiến thứ hai đã có nhiều khám phá quan trọng đã được thực hiện. Những khám phá này đã giúp chúng ta hiểu rõ hơn về cuộc chiến và những hậu quả của nó. Trong video này, chúng ta sẽ xem xét 3 khám phá quan trọng đầu tiên. Xin chào mừng quý vị và các bạn đến với kênh YouTube của chúng tôi. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau khám phá những bí ẩn lịch sử về Thế chiến II trong video này. Đó là 3 khám phá quan trọng đầu tiên. Chúng ta sẽ xem xét những khám phá này và cách chúng đã giúp chúng ta hiểu rõ hơn về cuộc chiến. Khám phá 1. Hầm trú ẩn của Hitler. Thưa quý vị và các bạn, hầm trú ẩn của Hitler, trụ sở cuối cùng của chế độ Đức Quốc xã, là đối tượng được quan tâm và điều tra mạnh mẽ, nằm ở trung tâm Berlin, Đức. Hầm trú ẩn được thiết kế để trở thành nơi trú ẩn kiên cố cho Hitler và nhóm thân cận của ông ta. Việc xây dựng bắt đầu vào năm 1936 và được mở rộng trong những năm sau đó, trở thành một khu phức hợp ngầm rộng lớn. Chính tại đây, Hitler đã dành những tuần cuối cùng của mình để đưa ra những quyết định quan trọng và sau cùng là tự kết liễu đời mình cùng vợ là Eva Braun. Liên Xô đã phát hiện ra hầm trú ẩn vào tháng 5 năm 1945 khi họ nắm quyền kiểm soát Berlin. Tuy nhiên, chi tiết chính xác về các sự kiện bên trong vẫn là bí ẩn trong nhiều năm. Liên Xô muốn ngăn chặn thông tin liên quan đến cái chết của Hitler và hầm trú ẩn. Sau chiến tranh, lối vào hầm trú ẩn đã bị chôn vùi và vị trí chính xác được giữ bí mật trong nhiều thập kỷ. Chính phủ Đông Đức thậm chí còn cố gắng phá hủy hầm trú ẩn vào những năm 1950, nhưng chỉ thành công một phần. Phải đến cuối những năm 1980, bức tường Berlin sụp đổ, nước Đức thống nhất. Địa điểm này mới bắt đầu nhận được nhiều sự chú ý hơn. Hiện nay, Bảo tàng Sử học Berlin vừa xây dựng mô hình tương tự hầm trú ẩn của Hitler, nơi nhà độc tài đã tự sát vào ngày 30 tháng 4 năm 1945. Theo trang tin The Local, phiên bản tái dựng cũng được xây trong lòng một hầm trú ẩn lớn có từ thời Đức Quốc xã. Phòng ngủ và phòng làm việc có kích thước y như nguyên mẫu đã bị phá sập sau Thế chiến thứ hai. Từ đây Well cho rằng một lần nữa Berlin đã chứng minh danh xấu là thủ đô của sự nhạt nhẽo, và rằng hầm trú ẩn trên là trò biểu diễn kỳ quặc chứ không phải nhằm tái tạo lịch sử. Khám phá 2. Vụ chìm tàu Bismarck. Thưa quý vị và các bạn, vụ chìm tàu Bismarck đã khiến lực lượng tàu ngầm U-Boat trở thành vũ khí lựa chọn của Hitler. Tiếp theo, chúng ta sẽ khám phá vụ chìm tàu thiết giáp hạm Bismarck, một trong những tàu chiến đáng sợ trong chiến tranh thế giới II. Chúng ta sẽ tìm hiểu về cuộc giao tranh lịch sử và những bí ẩn xung quanh việc tìm thấy xác tàu sau nhiều năm. Thưa quý vị và các bạn, đầu Thế chiến thứ hai, Đức Quốc xã đã sử dụng hải quân của mình để cô lập nước Anh khỏi nguồn tiếp tế bằng đường biển, bằng cách đánh chặn hoặc đánh chìm tàu bè của Anh. Các tàu chiến chủ lực của Đức như thiết giáp hạm Bismarck là một phần quan trọng trong chiến lược đó.
Bismarck là một thiết giáp hạm của Đức và là một trong những tàu chiến đáng sợ nhất trong Thế chiến thứ hai, được đặt theo tên của Thủ tướng Otto Bismarck. Sự tồn tại ngắn ngủi nhưng đầy kịch tính của nó đã lên đến đỉnh điểm trong một cuộc giao tranh lịch sử của hải quân, dẫn đến việc nó bị đánh chìm hạ thủy vào năm 1939. Bismarck là một kỳ tích đáng chú ý của kỹ thuật hải quân, được trang bị hỏa lực mạnh và được bảo vệ bởi giáp thép dày. Con tàu được coi là gần như bất khả chiến bại. Hải quân Hoàng gia Anh nhận ra mối đe dọa do Bismarck gây ra, và con tàu trở thành ưu tiên hàng đầu cần phải tiêu diệt. Hải quân Hoàng gia nhắm mục tiêu vào chuyến đi đầu tiên của Bismarck, diễn ra vào tháng 5 năm 1941, khi nó được cử đi làm giám đốc hoạt động vận chuyển của quân đồng minh ở Đại Tây Dương cùng với tàu tuần dương hạng nặng Rheinjungen. Khi qua eo biển Đan Mạch để vào Đại Tây Dương, Bismarck giao chiến với tàu tuần dương chiến đấu Hood và thiết giáp hạm Prince of Wales của Anh, lúc đó được xem là niềm tự hào của Hải quân Hoàng gia. Trận chiến dẫn đến việc Hood bị chìm cùng với 1.415 thủy thủ. Quân Đức không bị tổn thất gì, một cú sốc nặng nề cho người Anh. Sau chiến thắng này, Bismarck bị Hải quân Hoàng gia truy đuổi không ngừng, sau đó bị hư hại do một cuộc không kích từ máy bay ném ngư lôi. Hệ thống lái của thiết giáp hạm Bismarck bị tổn hại, gây khó khăn cho việc điều khiển. Hạm đội Anh tận dụng điểm yếu này và tìm diệt Bismarck quyết liệt hơn. Vào ngày 27 tháng 5 năm 1941, các tàu chiến của Anh, bao gồm các thiết giáp hạm Rodney và King George, đã dồn Bismarck vào chân tường và tập trung bắn phá. Sau một cuộc tấn công không ngừng kéo dài hàng giờ, Bismarck bị hư hại nghiêm trọng và bắt đầu chìm. Hoàn cảnh chính xác của vụ chìm tàu vẫn còn được tranh luận, với một số ý kiến cho rằng thủy thủ đoàn Đức đã đánh chìm con tàu để ngăn chặn việc bắt giữ. Hơn 2.200 thành viên thủy thủ đoàn trên tàu Bismarck, chỉ còn 114 người sống sót. Xác tàu Bismarck vẫn chưa được khám phá trong nhiều thập kỷ. Vị trí chính xác của nó không được biết đến. Phải đến năm 1989, một đoàn thám hiểm do nhà hải dương học người Mỹ Robert Ballard dẫn đầu, là người trước đó đã phát hiện ra tàu Titanic, đã xác định được phần còn lại của tàu Bismarck. Sau sự kiện này, U-boat, tức lực lượng tàu ngầm của Đức, chính thức trở thành vũ khí được Hitler lựa chọn. Khám phá thứ 3. Việc bắt giữ tàu ngầm quái vật U-505 đã từng là một bí mật quân sự quan trọng. Thưa quý vị và các bạn, chúng ta sẽ tiếp tục với việc khám phá vụ bắt giữ chiếc U-505, một sự kiện quan trọng trong lịch sử Hải quân Hoa Kỳ. Hãy cùng tìm hiểu về việc bắt giữ tàu ngầm này cùng với những thách thức sau đó. Chiếc U-505 là một chiếc tàu ngầm U-boat dài khoảng 76 mét, có lượng giãn nước khoảng 1.200 tấn. Nó có 6 ống phóng ngư lôi có thể bắn 22 quả ngư lôi, một khẩu pháo 111 ly và 2 khẩu súng phòng không. U-505 đã bị Hải quân Hoa Kỳ bắt giữ vào ngày 4 tháng 6 năm 1944.
tịch thu nguyên dạng chiếc tàu cùng thu những cỗ máy mã hóa Enigma mà phát xít Đức đã sử dụng để tạo ra các đoạn mật mã liên lạc quân sự và một cuốn sách mật mã cần thiết để sử dụng chúng. Đây là một sự kiện quan trọng đánh dấu lần đầu tiên một tàu hải quân Hoa Kỳ bắt giữ một tàu địch trên biển từ thế kỷ 19. Khi ấy, U-505 chỉ lặn sâu khoảng 18 mét và đều bị các con tàu khu trục của Mỹ phát hiện. Đạn pháo chống ngầm và hơn 60 quả bom chìm đã được khai hỏa, trong khi phi công của máy bay chiến đấu liên tục bắn súng máy xuống biển để đánh dấu đường đi của U-505. Nước bắt đầu tràn vào bên trong tàu ngầm. Các thủy thủ tin rằng thân tàu đã bị nứt và tàu sẽ sớm bị chìm. Theo đó, sĩ quan chỉ huy U-505 Langer đã yêu cầu các thủy thủ cho tàu ngầm nổi lên cách tàu khu trục của Mỹ hơn 730 mét và từ bỏ con tàu sau khi tiến hành thủ tục đánh chìm nó. Đại quý Ranlery, chỉ huy chiến dịch đặc nhiệm của Mỹ, ra lệnh cho 5 tàu khu vực hộ tống bao vây U-505 khi nó nổi lên và dùng súng máy cỡ nhỏ bắn vào con tàu. Chỉ huy tàu U-505 bị thương và các thành viên trong thủy thủ đoàn hoảng loạn. Họ nhảy xuống biển, đồng thời đã mở các van cho nước tràn vào để làm đắm con tàu. Nhưng trong lúc hỗn loạn, thao tác không được thực hiện chính xác. Các thủy thủ Mỹ đã nhanh chóng đổ bộ lên U-505. Họ đã lấy được nhiều cuốn sách mật mã, tài liệu cùng cỗ máy mã hóa Enigma. Các thủy thủ Mỹ sau đó đã nỗ lực hết sức để cứu U-505 do bánh lái bị hỏng trong khi động cơ vẫn đang hoạt động. Con tàu liên tục rẽ phải. Họ đã đóng các van nước và tắt động cơ, nhưng khi động cơ không hoạt động, con tàu chìm nhanh hơn do có nhiều nước trong khoang. Vì thế, họ phải khởi động lại. Một tàu khu trục Mỹ cố gắng kéo chiếc tàu ngầm này lên nhưng không thành công. Có lúc hơn 90% con tàu U-505 bị chìm dưới biển. Chỉ có mũi tàu và tháp chỉ huy còn nhô lên khỏi mặt nước. Nhưng rất may mắn khi một thành viên mang dòng máu Ba Lan của thủy đoàn Đức, Gideon Phillips, đã đồng ý giúp đỡ. Phillips chỉ cho các thủy thủ Mỹ cách thức hoạt động của máy bơm trên tàu để bơm nước ra khỏi con tàu. Cuối cùng, U-505 được cứu khỏi chìm. Thưa quý vị và các bạn, những lợi ích của việc bắt giữ tàu ngầm U-505 là rất lớn. U-505 cung cấp thông tin tình báo cực kỳ quý giá. Thủy thủ của Mỹ đã tịch thu tổng cộng 10 bao tải chứa sách mật mã, bản đồ, tài liệu, 2 chiếc máy Enigma mới nhất, rất giá trị để hỗ trợ những người phá mã của đồng minh. Việc bắt giữ U-505 được giữ bí mật với công chúng và thậm chí với hầu hết người dân Hoa Kỳ mãi cho mà đến khi cuộc chiến kết thúc. Nhằm ngăn chặn quân Đức nhận ra rằng mã của họ đã bị xâm phạm, U-505 đã được kéo đến Bermuda, đổi màu sơn và đổi tên thành USS Nemo.
bảo đảm bí mật việc nghiên cứu nó. Mỹ đã sử dụng con tàu này để thực hiện nhiều cuộc diễn tập bắn súng và thả ngư lôi, và cuối cùng vào năm 1954, chiếc U-505 đã được tặng cho Bảo tàng Khoa học và Công nghiệp ở Chicago. Đó chính là câu chuyện hấp dẫn về chiếc U-505, một bí mật quân sự đã làm thay đổi tiến trình lịch sử. Nếu các bạn thích thú với chuyến hành trình về quá khứ này thì đừng quên nhấn like, nhấn nút đăng ký miễn phí để biết thêm những câu chuyện lịch sử đáng kinh ngạc, và rung chuông thông báo để không bỏ lỡ những khám phá lịch sử tiếp theo của chúng tôi. Cho đến lúc đó, hãy luôn tò mò nhé! Cảm ơn quý vị và các bạn đã trở thành một phần của kênh chúng tôi. Chúng tôi sẽ gặp lại trong tập 2 tiếp theo.